Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món mứt tắc sao cho mứt không đắng, mềm, dẻo mà không cần dùng đến phèn chua và nước vôi. Mứt tắc là món mứt được nhiều người yêu thích và lựa chọn vào những ngày Tết vì có hương vị chua chua, ngọt ngọt, giúp thay đổi khẩu vị sau khi ăn nhiều thức ăn dầu mỡ. Ngoài ra, mứt tắc còn có công dụng giúp phòng ngừa và giảm ho, tốt cho sức khỏe. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món mứt tắc này nhé. Để làm mứt tắc thì mình cần có là 1 kg tắc. Tắc sau khi mua về thì mình sẽ để 1 đến 2 ngày để cho vỏ tắc bớt đi chất the. Nhưng đến lúc mình cân tắc để làm mứt thì tắc sẽ nhẹ cân bớt đi, nên các bạn sẽ mua khoảng 1,5 kg tắc để mình trừ hao nhé. Khi mua tắc thì các bạn sẽ chọn những cái quả có da láng mịn, to tròn và căng bóng. Và nếu như mua được thì các bạn nên chọn những cái quả tắc đã chín vàng, thì khi mình làm mứt nó sẽ đẹp hơn. 1 kg tắc thì mình sẽ sử dụng 500g đường và 100g muối hột. Các bạn sẽ cho vào thau 2 lít nước và mình cho 100g muối vào, khoảng 1 chén lưng. Muối mà càng mặn thì tắc của mình khi ngâm nó mới hết đắng và giòn. Muối mà không có đủ độ mặn thì tắc sẽ bị mềm nha các bạn. Mình khuấy cho muối tan ra hết. Các bạn sẽ rửa sạch tắc qua với nước trước nha, để bỏ đi những cái bụi bẩn bám trên trái tắc. Sau đó các bạn sẽ cắt dọc 5 đường xung quanh trái tắc để tạo thành hình cánh hoa. Mình nấn dẹp 2 đầu trái tắc để cho nước tắc nó ra bớt. Và hạt tắc này mình cũng không cần phải lấy kỹ vào lúc này. Mình đợi sau khi ngâm tắc với nước muối xong thì khi đó lấy hạt tắc nó sẽ dễ hơn. Tạo cánh hoa cho trái tắc xong thì các bạn sẽ cho vào thau nước muối các bạn ngâm. Các bạn thấy muối nó không còn tan ra được nữa là muối đã đủ độ mặn rồi đó các bạn. Mình ngâm trái tắc trong thau nước muối này 1 ngày để cho trái tắc ra cái chất the và đắng. Bạn không ngâm trong nước muối thì mình sẽ ngâm trong nước vôi trong nha các bạn. Nhưng mình thấy ngâm nước muối nó sẽ tiện hơn. Nước tắc này thì mình sẽ lược bỏ hột và cho vào ngăn mát tủ lạnh để nữa mình ướp tắc. Mình ngâm tắc trong thau nước muối này được 1 ngày rồi. Các bạn thấy lúc này mình nặn hạt tắc ra rất là dễ dàng luôn. Mình sẽ lấy hết những cái hạt tắc còn sót lại nha các bạn. Vì không cái hạt tắc sẽ làm cho mứt tắc của mình bị đắng á. Tắc mà càng chín vàng thì khi mình làm mứt xong sẽ lên màu vàng ươm rất là đẹp. Nhưng mà tìm mua tắc chín thì rất là khó, vì ngoài chợ người ta toàn bán tắc còn xanh không à. Tắc xanh khi mình làm mứt xong thì miếng mứt nó trong và nó hơi sậm màu hơn so với tắc chín nha các bạn. Bây giờ mình sẽ xả trái tắc nhiều lần qua với nước lạnh, khoảng 5 đến 10 lần. Các bạn chịu khó xả càng nhiều thì cái chất the, chất đắng nó sẽ không còn nữa. Các bạn xả nhẹ tay thôi nhé, để mình vẫn giữ được cái muối tắc ở bên trong thì miếng mứt của mình ăn nó mới mềm dẻo. Mình xả nhẹ nhàng từng trái như thế này thì cái phần ruột ở bên trong trái tắc nó không có bị rớt ra. Các bạn thấy cái thau nước nó hơi vàng vàng là do trái tắc nó ra cái chất the đó. Để mà nhanh hơn thì các bạn sẽ cho 3 trái vào trong lòng bàn tay, mình bóp nhẹ lại như thế này thì mình xả nó sẽ nhanh hơn. Xả xong rồi thì để cho trái tắc thật là ráo nước, mình bắt lên bếp một cái nồi nước sôi để mình đi trụng tắc. Khi mà nước sôi bừng lên thì mình sẽ cho tắc vào để mình trụng. Các bạn để tắc các bạn trụng khoảng 2 phút thì mình sẽ tắt bếp. Mình đậy nắp nồi lại và mình ủ tắc trong khoảng 10 phút để cho tắc nó ra cái chất the và chất đắng. Sau 10 phút các bạn mở nắp nồi và vớt tắc ra một thau nước đá. Mình cho nước đá vào nhiều vì nước đá sẽ giúp cho vỏ tắc giòn, không có bị mềm và dai. Và mình để tắc mình ngâm trong khoảng 30 phút hoặc đến khi nào mà nước đá nó tan ra hết là được. Mình cho nhiều nước đá quá, nước đá nó không thể tan ra hết được luôn. Mình tiếp tục xả tắc nhiều lần với nước lạnh khoảng 5 đến 7 lần. Làm món mứt tắc này thì hơi tốn nước một xíu nha các bạn.
Bí quyết để mình làm mứt tắc không bị đắng mặc dù mình làm tắc còn xanh, đó là các bạn phải chịu khó xả nhiều lần với nước lạnh để loại bỏ đi cái chất the và đắng. Các bạn để cho tắc thật là ráo nước rồi mình đi ướp đường. 1 kg tắc chưa sơ chế là các bạn sẽ ướp cùng với 500g đường. Mình cho thêm 100ml nước cốt tắc mà mình đã chừa lại vào để cho tắc có vị chua chua ngọt ngọt. Bạn nào không thích ăn chua thì mình sẽ giảm bớt cái lượng nước tắc lại. Mình cho thêm vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Mình sẽ nhẹ nhàng trộn cho đường và tắc này thấm lại với nhau. Các bạn trộn nhẹ tay để cho trái tắc không có bị đứt hoặc là rách cái cánh hoa mà mình đã tạo hình. Mình ướp tắc qua một đêm để cho đường tự tan. Thỉnh thoảng thì các bạn lắc nhẹ cái thao để giúp đường tan hoàn toàn. Có thời gian thì các bạn có thể đem ra phơi nắng, mình ướp đến 1 ngày để cho tắc nó được thấm đường hơn. Mình đã ướp tắc qua được một đêm, đường bây giờ đã tan hoàn toàn. Các bạn có thể thấy trái tắc sau khi đã thấm đường thì nhìn nó trong hơn rồi nè. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị đi sên mứt nha. Để rút ngắn thời gian sên mứt thì mình sẽ cho nước đường vào, mình nấu sôi trước, sau đó mình mới cho tắc vào để mình sên cùng. Khi nước đường sôi hơi sệt lại thì các bạn sẽ cho tắc vào để mình sên. Các bạn sẽ gấp trái tắc trải đều ra khắp mặt chảo để cho tắc được thấm nước đường. Các bạn nhớ là dùng một cái chảo rộng để mình sên tắc. Nếu như các bạn không có chảo rộng thì các bạn có thể sử dụng một cái mâm để sên như mình cũng được. Lúc này mình sẽ mở lửa nhỏ thôi nha các bạn. Các bạn trở bề từng trái tắc để cho tắc được thấm nước đường cả hai mặt. Nếu các bạn muốn làm mứt tắc theo cách truyền thống thì các bạn sẽ ngâm tắc với nước vôi, sau đó các bạn rửa sạch và các bạn trụng cùng với phèn chua. Còn mình làm ở đây để đơn giản và không cần phải tìm nguyên liệu thì mình sẽ ngâm tắc cùng với nước muối và nước đá. Các bạn có thể để ý thấy là những cái trái tắc nó còn xanh, nó sẽ sậm màu hơn những trái tắc đã chín vàng. Nếu như có thể thì các bạn nên chọn những trái tắc chín vàng thì khi làm ra cái thành phẩm mứt tắc của mình nó sẽ có màu đẹp hơn. Sên mứt tắc thì dễ hơn các loại mứt khác ở chỗ là các bạn không cần đợi cho đường cạn, mà các bạn chỉ cần sên đến khi nào nước đường kẹo lại, trái tắc chuyển từ đục sang trong là các bạn có thể tắt bếp được rồi. Thời gian sên trung bình tầm khoảng 45 phút, tùy vào cái mức lửa mà mình chỉnh lớn hay nhỏ nữa. Mình đã sên mất được khoảng 45 phút. Nước đường bây giờ đã kẹo lại. Trái tắc đã chuyển sang màu vàng. Vỏ tắc trong không còn đục nữa. Mình sẽ tắt bếp và cho ra một cái rổ để nhiễu hết nước đường. Các bạn đem ra phơi nắng khoảng 2 ngày. Khi mà các bạn sờ tay vào trái tắc, thấy trái tắc khô ráo, không còn dính đường nữa là được. Để bảo quản mứt tắc thì các bạn sẽ cho vào lọ thủy tinh đậy kín và cho vào ngăn mát tủ lạnh thì mình sẽ bảo quản được khoảng 1 tháng. Còn để bên ngoài thì các bạn sẽ dùng được trong khoảng 2 tuần. Mứt tắc khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được độ mềm dẻo, vị chua chua ngọt ngọt, hơi the nhẹ chứ không hề đắng. Mứt tắc thì không thể nào ngọt như các loại mứt khác nha các bạn, nó không đắng nhưng mà phải có vị hơi the nha. Với cách làm mứt tắc này tuy tốn chút thời gian nhưng không hề khó. Vào dịp Tết này các bạn hãy thử làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!